Chào bạn, mình là công nhân. Nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn chiếc tời. Tời là tời cơ động, tời vươn nhé. Cần vươn xoay. Đấy, cần vươn xoay. Này có thể tời được 500 cân, 600 cân. Điều khiển chỉ có hai nút thôi nhé, lên xuống lên. Cái này rất phù hợp với cả các công trình xây dựng. Tốc độ thì tầm khoảng độ 7 mét phút. Sử dụng con động cơ là động cơ 1 kg mốt các bạn. Cực kỳ phù hợp với công trình xây dựng. Cơ cấu của cái này thì nó là gồm một cái ống này. Ống này trong là một cái trục và tay vươn, motor, hộp giảm tốc, bộ phận tang tời. Các bạn có thể gá các loại tời lên trên một cái bệ này nhé. Còn bộ phận dưới này là đối trọng, các bạn có thể chất đối trọng vào đây. Đây mình không có đối trọng, không có chỗ để đối trọng nên chất cái cục motor vào đây. Sản phẩm máy tời đang được bán ở nhà anh Luận Chị Hằng. Số điện thoại của anh Luận là 0984722929. Số điện thoại chị Hằng là 0983531168. Các bạn có nhu cầu mua máy tời thì liên hệ với anh Luận Chị Hằng để có cái giá tốt nhất, thông tin cụ thể nhất. Nó có cả loại 1 pha và 3 pha nha các bạn nhé. Cả loại 1 pha và loại 3 pha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video về máy tời. Chúc các bạn mạnh khỏe, mọi sự như ý. Cảm ơn các bạn.